Mưa lớn gây ngập đường tại Loveland, tin từ Colorado. Mưa lớn đã gây ra tình trạng lụt lội trên những con đường ở miền Bắc Colorado. Tình trạng này đã xảy ra tại Loveland nằm cách khoảng 50 dặm về phía bắc của Denver. Nước ngập trên đường đã buộc các quan chức địa phương phải phong tỏa một số con đường. Hiện nay thì Dịch vụ Thời tiết Quốc gia đã phải đưa ra cảnh báo về ngập lụt cho khu vực Loveland. Theo dự kiến thì khu vực này sẽ còn có khả năng xuất hiện thêm các trận bão từ ngày này cho đến tận đêm khuya. Theo Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cho biết thì một số khu vực ở Colorado sẽ lượng nước mưa lên tới 3 inch trong khoảng 90 phút.